Xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi bản tin nhận định thị trường thủy sản của Vasep. Thưa quý vị, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam khởi đầu năm 2026 với mức tăng trưởng ấn tượng 31% trong tháng 1, đạt hơn 1 tỷ đô la. Tuy nhiên, đà tăng này mang đậm yếu tố kỹ thuật và mùa vụ, trong khi triển vọng tháng 2 đang chịu tác động đan xen từ kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và những biến động chính sách thương mại tại thị trường Hoa Kỳ. Tăng trưởng tháng 1 năm 2026 chủ yếu đến từ hai yếu tố. Thứ nhất, tháng 1 năm 2025 trùng với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, khiến số ngày sản xuất và giao hàng giảm đáng kể. Thứ hai, nhu cầu nhập khẩu tại một số thị trường tăng mạnh để phục vụ mùa lễ hội đầu năm. Xuất khẩu sang ASEAN tăng 47%, sang Trung Quốc và Hồng Kông tăng 34%. Các thị trường lớn khác như EU, Nhật Bản, Hàn Quốc đều ghi nhận mức tăng 24 đến 29%. Xét theo sản phẩm, cá tra tăng mạnh 59%, mực bạch tuộc tăng 40%, nhóm cá các loại khác tăng 37%, tôm tăng 22%. Bức tranh chung khá tích cực cho thấy sự phục hồi về nhu cầu tại nhiều khu vực sau năm 2025 nhiều biến động. Tuy nhiên, trong bức tranh sáng màu đó, thị trường Hoa Kỳ lại nổi lên như một điểm cần thận trọng. Xuất khẩu sang Hoa Kỳ tháng 1 đạt 128 triệu đô la, tăng 20%. Song mức tăng này chủ yếu do yếu tố so sánh nền thấp. Thực tế, nhiều doanh nghiệp cho biết đơn hàng sang Mỹ có dấu hiệu chững lại trong bối cảnh tâm lý thị trường bất ổn vì rào cản kỹ thuật và thuế quan. Biểu hiện rõ nhất là ngành cá ngừ. Dù tổng xuất khẩu cá ngừ tháng 1 tăng 13%, nhưng riêng sang thị trường Mỹ lại giảm gần 6%. Nếu so sánh trên cơ sở số ngày làm việc tương đương giữa 2 năm, thì mức giảm thực tế có thể lên tới hơn 30%. Trọng tâm bất ổn nằm ở chính sách thuế của Mỹ. Sau phán quyết của Tòa án tối cao Hoa Kỳ hủy bỏ các mức thuế toàn cầu được áp dụng trước đó, Mỹ chuyển sang áp dụng mức thuế 10% theo cơ sở pháp lý khác. Cơ quan Hải quan và Bảo vệ Biên giới Hoa Kỳ đã ngừng thu thuế đối ứng từ ngày 24 tháng 2 năm 2026. So với mức thuế đối ứng 20% áp dụng với hàng hóa Việt Nam từ tháng 8 năm 2025, mức 10% là mức thấp hơn đáng kể. Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa là mặt bằng thuế giữa Việt Nam và các nước từng chịu mức thuế cao như là Trung Quốc hay Ấn Độ được thu hẹp, làm gia tăng cạnh tranh tại thị trường Mỹ. Lợi thế tương đối của Việt Nam không còn rõ rệt như giai đoạn trước. Bên cạnh thuế quan, rào cản kỹ thuật cũng gia tăng. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, Mỹ chính thức cấm nhập khẩu thủy sản từ các nghề hoặc quốc gia không được công nhận tương đương theo đạo luật bảo vệ động vật biển có vú (MMPA). Nhiều lô hàng có thể phải nộp thêm chứng nhận COA, làm tăng chi phí tuân thủ và rủi ro chậm thông quan. Trong khi đó, về phía nhu cầu, thị trường Mỹ vẫn có những tín hiệu tích cực. Các đợt bão tuyết mùa đông khiến cho xu hướng tiêu dùng tại nhà tăng lên, thúc đẩy doanh số bán lẻ thủy sản, nhất là nhóm hàng đông lạnh và đồ hộp. Mùa chay năm 2026 cũng đang kích hoạt các chương trình khuyến mãi lớn, góp phần hỗ trợ tiêu thụ. Điều này cho thấy nhu cầu không phải là điểm nghẽn chính. Vấn đề nằm ở sự bất định chính sách và chi phí thương mại. Bước sang tháng 2 năm 2026, xuất khẩu thủy sản khó có thể duy trì mức tăng trưởng cao như tháng 1. Thứ nhất là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán rơi vào tháng 2, làm giảm số ngày sản xuất và giao hàng. Thứ hai là kết quả cuối cùng của thuế chống bán phá giá tôm POA 19 được công bố ngày 17 tháng 2 có thể tác động đến tâm lý khi kết đơn hàng mới. Xuất khẩu tháng 2 có thể giảm nhẹ hoặc là tăng ở mức thấp một chữ số so với lại cùng kỳ, tùy thuộc vào tiến độ giao hàng và phản ứng thị trường Mỹ sau khi mà khung thuế 10% được thực thi. Nếu môi trường chính sách sớm ổn định thì tác động tích cực có thể rõ nét hơn từ quý 2. Ngược lại, nếu tiếp tục xuất hiện điều chỉnh chính sách, doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với áp lực cạnh tranh chi phí tuân thủ cao hơn. Trong bối cảnh đó, khả năng thích ứng nhanh, kiểm soát tuân thủ và đa dạng hóa thị trường tiếp tục là yếu tố then chốt để duy trì tăng trưởng của ngành thủy sản Việt Nam trong tháng tới. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.